Mình à, mình ngồi xuống đây lâu lắm rồi, em với mình chưa cùng nhau tâm sự. Nay xuân về, cái bụng em đang vui nên em thỏ thẻ đôi câu. Để cho mình thấu hiểu nỗi gian truân mà em đây gánh
cam chịu thiệt thòi. Áo đẹp ăn ngon con cùng không đời, thấy nhà người ta mỗi bề đầy đủ, cơm ấm no lòng mà em nghẹn từng cơn. Phải chi giờ đó có mình kề cận bên em thì nỗi cô đơn thêm được phần an ủi. Xưa mẹ quý em nên bình tâm nghĩ tưởng, chớ vội lấy chồng cho ảo não lời ru. Trời thương nên mẹ con em vững chãi, sống yên lành đợi ngày về để được đoàn viên. Có nhiều anh muốn thay mình lo cho sắp nhỏ, em đã chối từ thề dẻm chữ tàu than. Mình có thấy bóng nắng hồng lung linh trên ngôi nhà nho, hạnh phúc kề bên thì bước chân ta không còn êm dịu như thuở hạnh phúc thiêng liêng. Cay đắng qua rồi giờ quả ngọt muôn nơi, mai đua nở ông lại về xây tổ. Em liễn giang mây gió hèn thổi nhẹ, tươi mát hồn ta say đắm tình đời. Hạnh phúc nào cũng đánh đổi những gian lao, mật ngọt nào cũng trải qua thời gian thử thách. Dạy cháu con sống phải biết giữ gìn trân quý, mối thâm tình khúc ruột của chúng ta. Chị ngã em nâng kính trên nhường dưới, hòa thuận yên vui đầy ấp. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.